Xin chào mọi người, mình là Cường IT. Sau đây bài chia sẻ kinh nghiệm về phần mềm After Effects. Hôm nay mình xin hướng dẫn cách thay thế một số nội dung trong một số project mà phổ biến mình hay gặp. Thế thì cái việc thay thế thì nó không có chỉ thay thế cứ click vào rồi chọn thay thế, replace hoặc là chèn gì đó là được ha. Có một số cái project nó sẽ khá là khó tính đối với lại như là của 3D element đó, mấy cái đó là sẽ khá khó để mà thay được. Rồi ok, ở đây đầu tiên mình sẽ thay cái này trước đi. Thì thường những cái project mà nó không có plugin á thì sẽ thay thế sẽ dễ hơn, nhưng mà thường những cái đó thì nó lại không có hiệu ứng nhiều, hoặc là các bạn không có thể điều chỉnh hiệu ứng mà nó đa dạng phong phú được. Nên nếu mà máy các bạn mạnh thì cứ sử dụng cái bản full. Đó, đây là một cái project của nó này, và load cũng hơi lâu đó nha, thấy chưa? Ok, cái bảng này nó báo lên là do các bạn thiếu phong thôi, các bạn có thể nhấn cancel cũng được. Ok, đây là cái phần com chính của nó, hay gọi là main com đó, như thế này đây. Thì thường một cái project chuyên nghiệp á, người ta sẽ để ra những cái folder riêng để các bạn có thể thay thế vào ha, edit này hoặc là replace này, đó là những cái thay thế ha. Đó là lý do vì sao các bạn luôn luôn phải học tiếng Anh và luôn luôn phải cải thiện, chứ không phải là cứ thấy tiếng Anh khó rồi nói là không học được là đó, cái đó là thể hiện các bạn quá nhu nhược ha. Các bạn nên học tiếng Anh, đó là cái thứ thiết yếu rồi. Các bạn học đó không chỉ áp dụng cho làm phim mà những cái công việc, cái nghề nghiệp của các bạn thì làm việc nó sẽ dễ dàng hơn. Ok, đó, đây là cái chỗ thay thế ảnh. Thì việc thay thế ảnh thì khá đơn giản thôi. Các bạn cứ kiếm cái ảnh này chèn vào là ok thôi. Kiếm ảnh gái đi. Rồi ok, đây là phiên bản mình sử dụng là 2017 nha. Còn nếu mà những cái phiên bản thấp hơn á thì các bạn sẽ, cái việc kéo thả vào như thế này á, nó sẽ hình như là không hỗ trợ hay sao á. Còn cái phiên bản cao thì các bạn cứ kéo trực tiếp vào luôn, nó sẽ nhanh, nó gọn hơn rất là nhiều. Ở đây các bạn nhìn thấy mờ đúng không, nhưng mà các bạn không, ở đây là nó chỉ là phần hiển thị thôi, còn khi mà render thì nó sẽ không bị đâu. Nếu mà chắc ăn nhất á, thì cứ chuyển về full cho mình đó, nó sẽ nét lại như bình thường nha. Ok, bây giờ mình sẽ xem cái phần đó. Nó render this này có nghĩa là các bạn sẽ xuất video ở cái com này đó. Này là cái bức ảnh nãy là photo 1 đúng không, thì mình thường nó sẽ nằm ở đầu. Các bạn xem nhé, không có này. Cái này cũng không luôn. Cái này là cái project 3D của nó rồi, nó nặng bà cố luôn. Đây, chỗ này đây. Rồi ok, đó. Bây giờ mình sẽ ví dụ thay thêm một bước nữa đây. Rồi khi mà các bạn lưu ý khi thay ảnh á, thì các bạn nhớ sử dụng cái tổ hợp phím Ctrl Shift Alt, rồi bấm phím G hoặc phím H tùy bức ảnh nha. Ctrl Shift Alt, G hoặc là H đều được cả.
làm sao cho nó phù hợp thôi, nó sẽ tự động stretch cái ảnh. Các bạn không cần phải rê con chuột này này rồi kéo rồi sao cho nó phù hợp đâu, nó sẽ rất là mất công. Đó, như thế này thôi, cần ok như vậy thôi. Rồi mình sẽ sang cái phần này, mình coi lại cái phần này. Đó. Rồi, ok, đó là cái phần thay ảnh. Rồi edit image ha, là ảnh, hoặc là có thể là picture cũng được, rồi hoặc là photo, tùy cái người mà tạo ra nó. Rồi ở đây chúng ta sẽ có edit this logo, có nghĩa là chỗ này mình sẽ thay thế cái logo này. Ok, đây mình sẽ bỏ logo của mình vào đi. Thì logo của các bạn á, thường thì nó sẽ là định dạng PNG để cho nó có cái độ lọc. Nó sẽ bỏ cái nền đi. Đó, ví dụ như đây nè, logo này thì bản chất là logo với lại ảnh y chang nhau thôi, không có gì cả, một cái là động một cái tĩnh thôi, nhưng mà về cái bản chất của nó thì nó vẫn là file ảnh thôi. Đó, như thế này. Ok, các bạn nhấn Ctrl Alt Shift G cho nó nhanh. Rồi thì lưu ý là các bạn sẽ xóa cái logo cũ đi nha, không thôi nó để chồng vô, nó như thế. Và làm sao cho nó đầy màn hình là ok thôi. Ở đây sẽ có phần logo này đúng không? Edit title, thường nó là cái tên thôi. Và ở đây chúng ta sẽ thay thế dưới dạng chữ. Ở đây thì đây thay thế cái này đi. Ôi trời, quá trời luôn này. Đó. Thay cái nào thì các bạn có thể click trực tiếp vào luôn, rất là mờ đúng không? Tiếp vào đây full này, đó sẽ rõ thôi. Các bạn có thể click trực tiếp vào đó, và thay luôn. Cường đó, như thế ok ha. Thay chữ thì quá đơn giản rồi. Rồi ok, sang cái phần một project tiếp theo. Don't say đi. Rồi cái project điện thoại này chẳng hạn. Ok, thì ở đây chúng ta sẽ tìm cách thay thế. Đây, placeholder. Ở đây chúng ta sẽ có thay thế vào đây, placeholder nha. Đây chúng ta sẽ thay thế ảnh này, app screen here này, rồi cứ thay ảnh vào. Đã, bước này đi. Ở đây nó kêu là gì? Replaceable mobile portrait, có nghĩa là đặt ở trên cái layer ở trên ảnh trên này. Thường thì nó sẽ để cái người ta sẽ để cái vùng an toàn để hiển thị ảnh. Ở đây người ta đã để cái đường cắt này nè, đường cắt nha. Các bạn làm sao mà chèn để cái ảnh á, sao nó cho nó khớp với đường cắt là được, như thế. Rồi ok. Hoặc là các bạn cũng có thể thấy cái này nữa, cái kiểu như thế này nữa, có những cái đường line như thế này đó, thì các bạn sẽ dựa vào đó mà để ảnh sao cho nó hợp lý là được. Chúng ta sẽ có như thế này. Ok. Rồi, cái này thay chữ, thay ảnh là đúng nè. Giờ tiếp theo là thay chữ là test holder. Rồi. Ok. Chữ đây là những các bạn để ý cái layer chữ của nó này. Rồi ok.
Này chúng ta chỉ cần click double vào thôi, hoặc là chắc ăn nhất thì cứ nhấn vào phím T này để thay chữ thôi. Rồi ở đây nó bị che phần cái này này, đó, nó bị che mất cái này đúng không nào. Ở đây chúng ta sẽ có cái phương án nữa là chọn cái phông chữ khác để chắc ăn nhất. Các bạn đụng vào nó sẽ tùy chỉnh thêm các bạn đụng, các bạn chỉnh cái kích thước này này, hoặc là một là các bạn thay phông chữ nha, để cho nó khỏi bị mất cái chân này. Hai là các bạn tạo một cái null, cho nó null offset này này. Rồi các bạn cho cái layer chữ đó, đây cái layer chữ này các bạn cho nó kéo với lại cái null này. Rồi lúc này chúng ta chỉ cần kéo cái null này thôi, chúng ta dịch chuyển cái null này là ok. Làm như vậy nó sẽ không có bị lệch đi những cái key, những cái thuộc tính, cái hiệu ứng của cái chữ đó. Ok nha. Đây bây giờ mình sẽ không có thay bằng null mà mình chèn trực tiếp luôn nè, xem thử nó có bị lỗi gì không nha. Hiện giờ cái chữ hồi nãy á, đó hồi nãy là chữ nó bị mất khúc cái chân này đúng không nào. Đó mình chưa đặt null là nó sẽ bị mất cái khúc cái chân này. Bây giờ mình sẽ kéo trực tiếp coi thử nó có bị gì không nha. Rồi ok. Rồi cái trường hợp này nó khá là may mắn ha, đó là do mình để trùng cái key luôn. Còn nhiều khi cái ví dụ như các bạn ở đây đúng không, các bạn kéo này, đó, các bạn kéo thì nó sẽ bị lệch cái key đi. Đó, nói chung là nếu mà các bạn am hiểu nó thì các bạn thì chỉnh trực tiếp trên này luôn thì không sao cả. Nhưng mà nếu mà tốt, nhưng mà ví dụ như mình á thì mình biết nó quá rõ rồi, mình sẽ tạo một cái null cho nó nhanh, thay vì cứ ngồi chỉnh cái từng key. Ở đây là có 3 key thôi thì làm nó còn nhanh, chứ còn nếu là cả chục key thì các bạn mò có cái nước tới hết buổi luôn á ha. Cái đó là sẽ không có được khôn ngon cho lắm. Ok rồi cái này hết cái gì rồi. Ok cái này là hết rồi này. Rồi giờ mình sẽ chuyển sang cái project thứ hai. Đây project này nó có 3D, có cái nguyên tố 3D trong này nên là sẽ thấy nó hơi cực nữa, và nó cũng sẽ nặng máy nữa. Ok ở đây các bạn thấy không, nó có chữ này và logo đều là ở dạng 3D hết chứ không phải là 2D. Để biết nó 3D hay không á, các bạn cứ nhấn phím C hoặc là vào công cụ camera này đó, rồi các bạn kéo nó thôi. Ủa, chân nặng dữ vậy. Này mình sẽ chuyển về quarter đi. Đó thấy không, nó nặng quá. Rồi tốt nhất mình mở lại cái project cho nhanh đi, undo nó cũng lâu nữa. Rồi ok, mình sẽ vào cái camera của nó này. Đó các bạn thấy không, nó có thể tùy chỉnh, các bạn có thể xem được cái góc nhìn của nó luôn. Đó. Bây giờ cho nó xa. Đó, gần nè, như thế ok ha. Rồi bây giờ làm sao để thay được mấy cái này.
mấy cái đồ quỷ này nó sẽ khá là tốn công này. Nếu mà chữ á, thì nó sẽ khá là đơn giản thôi, các bạn cũng thay như thế bình thường. Rồi bây giờ chữ thì mình cứ việc thay click double vào thay thôi. Các bạn sẽ không nhìn thấy chữ đâu, nhưng thật chất là nó ở đó ha. Nó có ở đó nhưng mà các bạn không nhìn thấy nó. Cường FA đi. Rồi ok, các bạn tiếp vào. Đó, lúc này chữ tự động nó thay đúng không nào. Còn cái phần logo thì nó sẽ hơi bị mệt đó nha. Rồi, logo. Bây giờ đầu tiên các bạn cần phải kéo cái logo, ví dụ như ở đây mình sẽ thay bằng cái logo ngôi sao đi. Rồi. Ở đây cái logo ngôi sao này mình sẽ cho cái chế độ là auto trace. Ở đây auto trace và nhấn ok. Để mình lấy cái vector của nó. Ở đây mình đã có những cái vector của nó này, với những cái path của nó. Đó, mình đã có những cái path riêng của nó này, thấy không? Rồi, ở đây chúng ta sẽ vào cái style đây. Đây chính là cái layer mà của 3D element. Chúng ta sẽ sang cái phần effect của nó. Click vào effect element này. Đó, chúng ta sẽ có được cái bảng này. Và cái layer này, cái này là cái chữ này. Cái layer đầu là cái chữ này, còn cái này là cái layer logo này. Và chúng ta sẽ chọn này. Đó, nó sẽ thay được ha. Lúc này chúng ta sẽ ẩn đi, ẩn này như không phải là xóa đâu nha, bởi vì xóa là nó sẽ bị lỗi ngay. Rồi tiếp theo sang cái project cuối cùng. Cái này thì đơn giản thôi, không có gì cả. Ok, cái này là mình sẽ thay thế, cái này là nằm ở slide số 8 đúng không nào? Vào đây, thôi cứ này nó sẽ rất là lâu, cứ vào phần edit này. Rồi, media, rồi số 8 đúng không? Số 8 thì mình sẽ thay bức ảnh số 8 ngay chỗ này. Rồi. Rồi sau đó nhấn Ctrl Shift Alt H hoặc là G. Rồi, vậy cho nó nhanh. Tiếp theo mình sẽ thay thêm bức số 9 nữa. Ok. Đó. Vậy cho nó nhanh thấy. Rồi sau đó chúng ta sẽ sang đó, ở đây chúng ta có rồi này. Rồi, ở đây thay chữ đúng không? Thay chữ thì cứ vào phòng test thôi. Số này là số 9 này. Ok, rồi các bạn chỉ cần chọn cái layer và click double vào là được. Đó, ở đây đâu nó chữ đã được thay rồi nè, thấy chưa? Ok, đó là nội dung của bài hướng dẫn ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bye and see you next time.